Chào mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay gấp ống tròn hai góc không trên cùng mặt phẳng. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch 3D. Ấn phím Tab để chuyển tọa độ. Bước số 2. Tạo ống tròn. Chọn tab Westman. Khe hở G1 là 0.5. Sửa lại kích thước của ống tròn. Ống 34 nhân 1.5. Bước số 3. Tạo sheet metal. Chọn tab sheet metal. Tạo một sketch trên mặt phẳng top. Direction 1 chọn mid plane 10, T 1.5, R bằng 1.5. Làm tương tự với góc còn lại. Tạo sketch trên mặt phẳng front. Bước số 4. Xử lý mô hình và combine. Tạo sketch trên mặt phẳng top. Dùng lệnh convert. Chuyển các nét này thành nét đứt. Offset 0.5.
Sử dụng lệnh Extrude Cut. Direction Mode chọn Tool on Board. Phần cắt là ống tròn. Làm tương tự với góc bên này. Tạo sketch trên mặt phẳng front. Dùng lệnh Convert. Chuyển các nét này thành nét đích. Offset 0.5. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction Mode chọn Tool on Board. Phần cắt là ống tròn. Chọn Insert, Feature, Combine. Chạy phẳng và kiểm tra. Chúng ta xử lý lại mô hình. Tạo sketch trên mặt phẳng này. Chúng ta thêm ràng buộc. Lúc này độ dày cung tròn sẽ bằng độ dài đoạn thẳng. Offset 1.5. Dùng lệnh Extrude. Direction Mode chọn Up to Vertex. Chọn điểm này. Tích chọn vào Mesh Resolve. Làm tương tự với phần bên này. Tạo sketch trên mặt phẳng này.
Dùng lệnh extrude. Direction mode là up to vertex. Chọn điểm này. Tích chọn Mesh Resolve. Cắt bỏ phần dư. Tạo sketch trên mặt phẳng này. Sử dụng lệnh Convert. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction mode chọn Tone. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Bước cuối cùng, lưu file step và mô phỏng cắt. Mở phần mềm Toolkit. Chọn file step vừa lưu. Mô phỏng cắt. Chọn số lượng là 2 và xếp phôi. Xuất file CNC. Đây là file cắt CNC. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Các bạn nhớ like, nhấn đăng ký kênh để xem bài học mới nhất và chia sẻ video này nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.